Khi ấy Chúa Giêsu nói với các môn đệ: các con hãy thắt lưng, hãy giữ cho đèn của các con cháy sáng, và hãy làm như những người đợi chủ đi ăn cưới về, để khi chủ về gõ cửa thì mở ngay cho chủ. Phúc cho những người này đỡ khi chủ về vẫn còn tỉnh thức. Quả mà thầy nói với các con, chủ sẽ thắt lưng, đặt họ vào bàn ăn và đi lại phục vụ. Là nếu chủ nhà biết giờ nào kẻ trộm đến, chắc hẳn ông sẽ không để nó đào ngặt nhà mình. Cũng vậy, các con hãy sẵn sàng, vì vào 9 giờ các con không ngờ thì con người sẽ đến. Đó là lời Chúa. Kính thưa quý bà anh chị em, các đi là nam quyến thân mến, từ xưa đến nay con người đều phải trải qua quy luật, đó là sinh lão bệnh tật, sinh ra rồi lớn lên bệnh tật rồi về với Chúa. Đó là quy luật mà không ai cho chúng ta có thể tránh khỏi. Như vậy thì rõ ràng cái chết là một sự kiện, một biến cố mà ai trong chúng ta cũng sẽ phải đối diện. Vậy thì khi mà cái chết xảy đến, có khi nó đến một cách bất ngờ mà không ai trong chúng ta có thể lường được. Giống như trong bài tin mừng ngày hôm nay chúng ta thấy Chúa Giêsu đã đưa ra một hình ảnh, đó là ông chủ đi ăn cưới, rồi ông về một cách bất ngờ, thì người đầy tớ phải chuẩn bị sẵn sàng để mở cửa cho chủ. Hình ảnh đó cũng nói đến mỗi người chúng ta là những người đầy tớ được Chúa giao phó cho những công việc ở trần gian này, và ngày nào đó Chúa đến để kêu gọi mỗi người chúng ta về với Chúa, có khi một cách bất ngờ, thì chúng ta phải chuẩn bị sẵn sàng mọi việc. Các con hãy sẵn sàng, vì chính vào giờ phút các con không ngờ thì con người sẽ đến. Vì thế chúng ta thấy một thái độ sống tỉnh thức hàng ngày là thái độ khôn ngoan của những người Kitô. Chúng ta cần phải tỉnh thức qua việc chúng ta sống trọn vẹn giây phút hiện tại, lúc này, ở đây và gắn bó với Chúa. Nếu chúng ta luôn sống từng phút giây cho thật trọn vẹn và chu toàn bổn phận hàng ngày của mình, thì bất cứ lúc nào Chúa đến, Chúa gọi chúng ta về với Chúa, thì chúng ta cũng đã sẵn sàng rồi. Và thái độ đó diễn tả có việc chu toàn bổn phận là chúng ta yêu mến Chúa, rồi chúng ta yêu thương tha nhân, tránh xa tội lỗi, vân vân. Ngày hôm nay chúng ta cử hành thánh lễ an táng cho ông Gioan Bautista. Có thể nói cuộc đời của ông cũng là một người sẵn sàng và tỉnh thức. Khi mà con có hỏi những người xung quanh thì nói là ông cũng hay đi lễ, hầu như là hàng ngày, rồi cũng sống tốt lành thôi, không có làm phiền ai xung quanh. Đôi khi ông có cử nhọc tí nhưng mà không làm được gì với mọi người xung quanh. Rõ ràng cuộc đời của ông Gioan Bautista đã nói lên một thái độ luôn biết tỉnh thức và sẵn sàng đón đợi chờ Chúa đến. Để ngày hôm nay Chúa đón ông về với Chúa, chúng ta tin rằng ông đang ở bên Chúa rồi. Và xin ông cũng cầu nguyện cho gia đình, những người thân yêu, cũng như cho mỗi người chúng ta đang còn sống đây, cũng biết sẵn sàng tỉnh thức để mỗi khi Chúa đến mời gọi chúng ta về với Chúa thì chúng ta đã hoàn toàn sẵn sàng. Xin cho mỗi người chúng ta luôn biết gắn bó với Chúa, rồi biết yêu thương tha nhân. Đó là cách sống chúng ta nói lên việc chúng ta đã sẵn sàng